Đúng 11 giờ, mọi ánh nhìn đều đổ dồn về phía trung tâm cây cầu. Một âm thanh rất nhẹ vang lên, như tín hiệu mở đầu cho sự chuyển động. Không còi báo, không tiếng động cơ gầm rú, chỉ là sự dịch chuyển từ tốn, từng chút một, như thể cây cầu đang e dè cất bước giữa màn đêm. Phần thân cầu bắt đầu quay, không vội vã, không gấp gáp. Từng độ một, góc quay từ không dần mở rộng, từ từ tách rời khỏi hai nhịp cầu dẫn. Ánh đèn tiếp tục chớp nhẹ, đan xen ánh cam, ánh trắng và xanh dương, phản chiếu lên bề mặt thép sáng bóng. Những vệt sáng loang ra mặt nước như mời gọi du khách bước vào một khoảnh khắc siêu thực. Từng độ một, góc quay từ không dần mở rộng, từ từ tách rời khỏi hai nhịp cầu dẫn. Ánh đèn tiếp tục chớp nhẹ, đan xen ánh cam, ánh trắng và xanh dương, phản chiếu lên bề mặt thép sáng bóng. Những vệt sáng loang ra mặt nước như mời gọi du khách bước vào một khoảnh khắc siêu thực. Không khí quanh cầu trở nên trang nghiêm, không có tiếng cười đùa, không có âm thanh ồn ào, chỉ còn lại tiếng gió sông và tiếng bấm máy của những chiếc máy ảnh, điện thoại của du khách yêu mến thành phố. Thành phố Đà Nẵng lúc hơn 11 giờ đêm khoác lên mình một vẻ đẹp lặng lẽ và huyền ảo, khác hẳn sự nhộn nhịp ban ngày. Gió từ sông Hàn mát rượi, thổi nhẹ qua những hàng cây ven bờ, qua mái tóc những du khách kiên nhẫn nán lại bên lan can,
chờ một khoảnh khắc chỉ có một lần mỗi đêm, thời khắc cây cầu quay độc đáo giữa lòng thành phố chuyển mình trong im lặng, chậm rãi và đều đặn. Sau gần 10 phút, phần thân cầu đã quay được khoảng 60 độ, để lại hai cánh trống hai bên như đôi tay dang rộng. Ánh sáng từ hai nhánh cầu dẫn vẫn chạy dài, nối liền với phần cố định, tạo thành một đường cong ánh sáng mềm mại giữa không trung. Những ánh đèn lung linh lúc này càng rõ nét, in đậm trên mặt nước như bức tranh sơn mài. Khoảnh khắc cầu quay dừng lại, giữ nguyên vị trí 60 độ, cũng là lúc các du khách tranh thủ ghi lại tấm hình đẹp nhất. Phía dưới, mặt nước tĩnh lặng và đen như mực trở thành một tấm gương khổng lồ phản chiếu toàn bộ chuyển động trên cao. Mọi thứ chậm rãi, từ biên độ chuyển động đến nhịp tim của người quan sát, như thể chính thời gian cũng đang quay chậm lại để nhường chỗ cho cái đẹp. Những người kiên nhẫn đứng lại không chỉ để chiêm ngưỡng một công trình kỹ thuật, mà còn để cảm nhận cái tinh thần của Đà Nẵng, hiện đại mà tinh tế, sống động mà vẫn đầy chất thơ. Cách vận hành của cây cầu mang đầy tính nghệ thuật, không phải là sự phô trương cơ khí, mà là một vũ điệu nhịp nhàng giữa kỹ thuật và thời gian. Từng chi tiết nhỏ đều toát lên sự chính xác, đèn báo tín hiệu, đường vạch chia làn, khớp nối giữa các phần cầu, tất cả vận hành như một bản giao hưởng máy móc, nhưng lại thấm đẫm cảm xúc. Một đêm không trăng, nhưng nhờ hệ thống chiếu sáng được thiết kế thông minh, cây cầu quay sông Hàn vẫn hiện lên rực rỡ như một dải lụa dát kim loại, nổi bật giữa lòng thành phố đang ngủ. Bầu trời thẫm đen là phông nền hoàn hảo để ánh đèn cầu rực lên từng nhịp, từng khối sắt thép như được tô màu huyền ảo. Khoảng 15 phút sau, cầu bắt đầu hành trình quay ngược trở lại vị trí ban đầu. Vẫn là nhịp chậm rãi ấy, từng độ một, không gấp gáp, không vội vàng. Một lần nữa, người ta lại thấy sự đồng bộ tinh vi đến mê hoặc của hệ thống kỹ thuật bên trong cây cầu quay duy nhất ở Việt Nam này. Từng góc quay như một cái gật đầu với thời gian. Khoảng trống giữa hai nhánh cầu dần dần được thu hẹp. Ánh sáng từ hai bên tiếp tục quét đều lên phần thân quay đang chuyển động. Dưới ánh đèn, các thanh giằng thép hiện rõ, uy nghi và rắn rỏi những cơ bắp của cây cầu trong đêm. Cầu quay sông Hàn không chỉ là một điểm nhấn kiến trúc, mà còn là một nghi thức đêm độc đáo của Đà Nẵng, nơi du khách và người dân có thể cùng nhau chứng kiến sự phối hợp nhịp nhàng giữa con người và máy móc trong một không gian đầy thi vị. Đó là biểu tượng cho sự vận hành trật tự, cho nét đẹp của sự chỉn chu, và cho niềm tự hào của thành phố trẻ bên bờ biển. Đêm nay, kênh Halloween đã thức muộn để phục vụ quý vị và các bạn, không phải chỉ để ghi lại hình ảnh một cây cầu quay, mà để lưu giữ một khoảnh khắc khiến trái tim rung động. Giữa nhịp sống hối hả, một đêm chậm lại, và trong cái chậm đó, là vẻ đẹp của một Đà Nẵng không ngủ, nhưng luôn mơ.
Khi phần quay dần trở lại vị trí ban đầu, điều kỳ diệu tiếp tục xảy ra, vạch phân làn đường vốn bị chia cắt khi cầu quay nay lại khớp với nhau hoàn hảo như chưa từng rời nhau. Những nét sơn vàng nằm đúng trên một đường thẳng, liền mạch đến mức khiến người ta ngỡ ngàng. Sự khéo léo trong thiết kế thể hiện rõ trong từng chi tiết nhỏ như thế. Ở bên dưới, mặt nước dường như cũng đổi màu từ đen sẫm chuyển sang ánh bạc do ánh đèn cầu soi rọi đều hơn. Những gợn sóng đập nhẹ vào mạn bờ, như lời tán dương cho một đêm vận hành thành công. Cây cầu dù làm bằng thép lại mang hồn như một sinh thể đang sống giữa lòng thành phố. Cầu sông Hàn đã trở lại đúng vị trí, phần thân quay nối liền với hai đầu cầu dẫn như chưa từng rời xa. Khớp nối được siết chặt, các chi tiết vận hành âm thầm dừng lại sau màn biểu diễn thầm lặng. Hệ thống tín hiệu sáng đèn trở lại, báo hiệu cho các phương tiện chuẩn bị lưu thông. Lúc này, đồng hồ đã điểm gần 11 giờ 30 phút đêm. Thành phố đang dần đi vào giấc ngủ, nhưng nơi đây trên cây cầu quay sông Hàn vẫn còn những ánh mắt bám trụ, những ống kính hướng về phía ánh sáng, và những trái tim thổn thức bởi cái đẹp lặng thầm. Có thể ai đó sẽ chỉ xem đây là một buổi tối muộn, nhưng với người yêu thành phố, đây là một đêm kỳ diệu, một khoảnh khắc giao hòa giữa người, kỹ thuật và thiên nhiên.